Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 222, Đường Tam sau khi lấy mạng cúp đấu la đã cùng những thành viên còn lại của Sử Lai Khắc Thất Quái tiêu diệt hết đám người của Vũ Hồn Điện. Nhận được tin 10 tiểu đội mình phái ra thì có đến 6 đội toàn quân diệt sạch, 4 đội còn lại chỉ sót lại vài người có thể về báo tin, khiến Bỉ Đông vô cùng tức giận. Lúc này, dưới mạng lưới liên tục trinh sát của Mẫn Đường đệ tử, sau khi bọn họ tiêu diệt sạch 10 cái tiểu đội tập kích, không còn phát hiện thêm bất kỳ tung tích nào của địch nhân nữa, Đường Tam cùng với đám Sử Lai Khắc Thất Quái đã quay trở lại đại doanh của Thiên Đấu Đế Quốc. Tại đây, bọn họ cùng nhau uống trà, ngoài tàn gẫu ra thì câu chuyện xoay quanh chiến lược về cuộc chiến này. Một khi chiến đấu nổ ra, tất cả đều lo lắng không biết Đường Môn ám khí có thể phát huy ra năng lực vốn có của nó hay không. Đúng lúc này thì Quan Long Nguyên Soái xuất hiện. Ông dặn tất cả trở về nghỉ ngơi, sau đó phái người đến nơi chứa con lương tiếp quản lại hiện trường. Cứ như vậy, dựa theo tin tức truyền ra, tất cả tín nhiệm của mọi người đều dồn hết trên người của ông ta. Một chiêu này của Quan Long Nguyên Soái không thể phủ nhận chính là Lý Thông cấp công Thạch Sách Na. Có lẽ sự xuất hiện của Đường Tam được Hoàng đế Tuyết Băng ưu ái khiến ông vô cùng ghen tị, cho nên mỗi một việc ông ta sắp xếp đều đã toan tính hết thảy. Đây có lẽ cũng chính là tình tiết được phía nhà đài cải biên, bởi mỗi hình ảnh xuất hiện trong trailer mình đều cảm nhận mặt ông ta có chút gian xảo. Sáng sớm hôm sau, mặt trời vừa ló dạng, tiếng trống tập kết đã vang lên dồn dập không ngớt. Từng hồi trống vang lên tựa như tiếng sấm vang khắp mọi nơi. 10 vạn đại quân Thiên Đấu Đế Quốc đang chậm rãi di chuyển về phía trước. Theo thứ tự là quân đoàn kỵ binh hạng nặng, hồn sư và đường gia quân bảo vệ xung quanh. Từ xa nhìn lại, đường gia quân cũng chỉ giống như là khinh bị kinh bảo vệ hồn sư mà thôi. Bình thường, trên chiến trường, khinh kỵ binh đều phối hợp chiến đấu cùng với hồn sư nhằm phát huy tối đa hiệu quả chiến đấu dựa trên tốc độ. Đứng trên hải Gian Lăng Quan nhìn lại, Bỉ Đông liên tục thay đổi sắc mặt. Bao năm qua, bản thân nàng ẩn nhẫn, Thiên Đấu Đế Quốc cũng không phải chờ đợi nàng mà dậm chân tại chỗ. Nhìn trong đoàn đại quân áp sát Gian Lăng Quan, nàng hạ lệnh xuống triệu tập Thánh Long quân đoàn xuất quân. Lúc này, mắt thấy đội quân khinh kỵ binh của Thiên Đấu Đế Quốc trên không, so sánh cùng vạn đại quân vũ trang hạng nặng của mình, một người có chức vụ cao trong Võ Hồn Đế Quốc tỏ ra vô cùng tự tin. Tuy nhiên, khuôn mặt nàng ta có chút nguy hiểm. Lần này, nàng đã tóm được sơ hở của Thiên Đấu đại quân, phải hay không có nổi dáng của nàng ta tại quân đoàn Thiên Đấu Đế Quốc. Trong tiếng chống trận vang lên dồn dập, cửa thành phía trước Ải Gia Lăng đồng loạt mở ra. Cùng với đó, một lượng lớn binh sĩ vũ trang hạng nặng từ bên trong Ải Gia Lăng Quan ồ ạt tiến ra ngoài. Đứng trên bục chỉ huy, đại sư đang đứng sóng vai cùng với Đường Tam, cùng một chỗ với bọn họ còn có Quan Long Nguyên Soái và đám thất quái. Theo lệnh của vị thống soái này truyền ra, tiếng kèn báo trận vang lên, tất cả cung kỵ binh nhận lệnh áp sát 10 dặm về Gia Lăng Quan, sau đó đồng loạt phóng tên. Cùng lúc đó, Đường Tam cũng hướng về phía Đường Gia Quân ra lệnh. Trong môn thanh liên keng, mỗi một người yên lặng tháo ra cất thần nỏ phía sau lưng mình xuống để nằm ngang trên đinh ngựa. Sau đó, liền tiến hành kiểm tra, nhất là tình trạng của dây cót cùng với mũi tên. Sau khi kiểm tra xong, liền lập tức lên dây cót. Về phía Hoàng đế Tuyết Băng, đứng dưới quốc cờ trang nghiêm, tay vung kiếm từ mình chỉ huy vạn đội quân tiến lên phía trước. Hoàng đế ngựa giá Lâm Trinh, sao có thể không cổ vũ sĩ khí lòng quân cho được? Đại quân hai bên càng ngày càng rút ngắn khoảng cách. Khi khoảng cách hai bên còn khoảng 10 dặm, toàn bộ khinh kỵ binh của Thiên Đấu Đế Quốc liền hành động. 10 nhánh quân đoàn khinh kỵ binh đồng thời tiến hành tăng tốc, tiến thẳng đến Ải Gia Lăng. Trên Ải Gia Lăng, mắt thấy 10 vạn khinh kỵ binh đội hình chỉnh tề đang nhằm hướng Ải Gia Lăng vọt tới, Bỉ Đông không khỏi nhíu mày. Mặc dù nàng nghiên cứu binh pháp không nhiều lắm, nhưng nàng cũng biết được một khi khinh kỵ binh đụng độ với đội hình bộ binh hạng nặng và kỵ binh hạng nặng sẽ có kết quả như thế nào. Đặc biệt là trong trường hợp số lượng hai bên chênh lệch không nhiều, đúng là so với tự sát không có gì khác nhau. Mặc dù là hiện tại, khinh kỵ binh chỉ muốn dùng cung tên để tập kích, nhưng mục tiêu của bọn họ lại chính là bộ binh vũ trang hạng nặng và kỵ binh vũ trang hạng nặng. Cung tên hầu như không có tác dụng gì, cũng không cần Thánh Long quân đoàn của mình phải ra tay. Ngay lúc Bỉ Đông đang nghi hoặc trong lòng, quân đoàn khinh kỵ binh của Thiên Đấu Đế Quốc cũng đã vọt đến. Khi còn cách đối phương 1 dặm liền hành động, dương cung lắp tên, bất ngờ vô số mũi tên phóng về phía trận hình của Võ Hồn Đế Quốc. Đến đây thì cũng hết tập 223 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.